Hello, chào mọi người, hôm nay mình lại nấu phở bò chín. Lần này mình sẽ chia sẻ với các bạn một cách làm phở bò đặc biệt dành cho những người ăn kiêng, không thích ăn nhiều váng mỡ. Khi đi ăn phở ở Việt Nam, mình thấy một số khách hàng hay gọi là bác chủ quán ơi, cho xin một bát phở nước trong không mì chính. Thì đây chính là bát phở đó các bạn ạ. Mình sẽ dùng hơn 1 cân xương ống và 7 hoặc 8 lạng thịt bò. Chỗ này thì đủ cho 5 hoặc 6 bát. Nếu các bạn thích ăn nhiều thịt bò thì có thể làm thêm. Cách này khác với cách làm bình thường là mình đem nướng xương các bạn ạ. Trước khi nướng thì mình đã rửa sạch xương rồi. Mình nướng 15-20 phút đến khi xương nó không còn tiết đỏ nữa và mỡ nó chảy ra hết và mùi xương rất là thơm thì mình bỏ ra. Sau đó thì mình sẽ dội lại nước sôi cả xương cả thịt. Theo cách làm truyền thống thì trước khi ninh xương mình phải ngâm xương cho nó tiết ra cái máu đỏ. Còn theo cách này thì mình không cần phải ngâm xương nữa, mà nướng xương thì những cái tiết đỏ đấy nó đã chín hết rồi. Sau khi nướng thì mình dội nước sôi để cho những cái váng tiết này nó trôi đi. Rồi mình đổ nước đi và rửa đi rửa lại thêm 1-2 lần nữa cho nó sạch hẳn. Cái xương trắng này thì nó có đặc điểm là ninh lên thì nước nó trong nhưng mà nó rất là béo. Mình nướng lên nó chảy hết mỡ thừa ra thì nó cũng đỡ mùi gây. Bây giờ thì cho nước sôi vào ninh như bình thường. Cho vào 3 thìa cà phê muối và 2 thìa cà phê đường. Người miền Bắc thời xưa thì không bao giờ cho đường vào món ăn, sợ nó ngọt lợ ấy. Nhưng các bạn hãy tự tin cho vào, bởi vì đường cho một lượng vừa phải nó sẽ làm mềm nước. Nếu mà chúng ta chỉ cho mì chính với muối không ấy thì nước nó sẽ bị cứng và nó gắt. Nước sôi thì mình hớt hết bọt và đậy vung đun nhỏ lửa tầm độ khoảng 2 tiếng. Các gia vị cho phở bò thì gồm có hành, gừng, hồi, quế, thảo quả. Cần phải cho nhiều hành nướng và gừng nướng, còn hồi, quế, thảo quả thì mình cho ít thôi. Để nướng không bị cháy thì mình bật bếp nhỏ vừa thôi các bạn nhé. Nướng xong thì mình cho vào nồi nước dùng luôn, chỉ để lại hành thôi, bởi vì cho hành vào bây giờ nó sẽ bị dừ quá. Nếu mà muốn biết thịt bò đã chín vừa tầm chưa thì mình lấy cái đũa mình xiên vào thịt bò. Nếu mà chọc từ bên này sang bên kia được thì là được. Xương thịt thì mình đã ninh được khoảng 2 tiếng rồi. Thì bây giờ mình tắt bếp và để miếng thịt bò trong đấy ngâm một lúc để cho nó nguội rồi hãy vớt ra. Lúc này thì mình cho hành nướng vào được rồi. Hành lá và rau mùi thì thái rối. Bên này trời lạnh thì muốn mua rau mùi thì lại phải vào tận chợ châu Á, cho nên là mình có bao nhiêu thì mình dùng bấy nhiêu. Nếu mà cảm thấy ít hành thì có thể dùng thêm hành củ, nhưng mà với điều kiện phải thái thật mỏng. Thái mỏng như thế này để khi dội nước phở vào thì nó chín luôn, không cần phải trần qua nữa. Và thái xong thì mình thả vào chậu nước lã có pha muối để cho nó hết hăng. Những miếng hành dày thì mình sẽ nhặt ra để mình làm việc khác, chứ cho vào phở thì nó sẽ không chín. Nên chọn loại hành tím hoặc là hành trắng thì mùi nó sẽ thơm. Và mình cũng rửa đi rửa lại 2 lần bằng nước lã rồi thì hành nó sẽ không còn hăng nữa. Nếu bạn nào không thích ăn hành củ thì bỏ qua bước này. Bây giờ mình sẽ vớt thịt bò ra. Ngâm một lúc ở trong nước thì sẽ giúp thịt bò nó mềm và khi thái nó không bị khô, nó không bị đen. Phở khô thì mình dùng loại này ngâm nước lã rất là nhanh, chỉ độ 15 phút là nó mềm. Và liều lượng thì mỗi người ăn hết khoảng 2 cái bánh này là vừa. Chỗ này là 4 bánh cho 2 người. Thịt để nguội hẳn xong rồi thái mỏng và to bản. Thái mỏng thì ăn miếng thịt nó sẽ mềm hơn. Bây giờ mình sẽ vớt hết xương ra và nêm lại nước dùng. Các bạn thấy là màu nước xương nó màu vàng đẹp và nó rất là trong. Nếu như là xương mình không nướng thì màu nước nó sẽ màu trắng chứ nó không vàng như thế này. Cho nên là cách nướng xương này cũng làm cho màu nước đẹp hơn, đúng không các bạn? Chỗ này là 3,5 lít nước thì mình sẽ chan được cho 6 bát. Mình cho thêm vào 2 thìa cà phê muối và 2 thìa cà phê bột nêm nữa. Các bạn chỉ tham khảo thôi, còn nếm theo khẩu vị của các bạn, bởi vì là muối của mình là muối hạt to thì nó sẽ nhạt hơn là muối hạt nhỏ. Và cuối cùng thì mình cũng cho 1/3 muôi nước mắm nữa. Phở thì trần nước sôi và để ráo nước. Chúng ta bày bát phở vơi như thế này để chan được nhiều nước, và khi ăn phở nó sẽ được nóng lâu, nó không bị đặc. Nước dùng màu rất là đẹp và đặc biệt là đáp ứng được tiêu chí nước trong. Nước trong ở đây tức là không váng mỡ và nhìn được xuống dưới đáy. Bát phở của chúng ta rất đủ chất, có đủ lượng rau hành cần thiết. Thịt chín mềm vừa phải và đậm đà. Nước dùng cũng ngọt và thơm đặc trưng của mùi vị phở. Đúng kiểu bát phở mình ăn khi mình hãy còn nhỏ, những năm 70-80, khác cái là ngày xưa bát phở không có hành tây. Có hành tây nó cũng thêm ngọt, thêm thơm và thêm đủ chất, các bạn hãy thử xem. Chúc các bạn thành công, và nếu các bạn thích video này thì hãy đăng ký ủng hộ mình nhé. Mình cảm ơn các bạn nhiều, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của mình. Chào các bạn.